Dưới đây mình hướng bạn sử dụng con AI này để mà tạo ra một hoặc là nhiều hình ảnh chất lượng phục vụ cho việc sáng tạo hình ảnh của các bạn cực kỳ hiệu quả. Các bạn chỉ cần sử dụng những cái prompt đơn giản, sau đó các bạn bỏ vào công cụ AI Leonardo và sau đó nó sẽ tạo ra cho các bạn rất là nhiều hình ảnh chất lượng và cực kỳ đẹp mắt. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu chi tiết từng bước và các bạn sẽ thấy được con AI này khủng khiếp như thế nào. Đầu tiên thì các bạn hãy vào đường link ở phía bên dưới mình có để sẵn, và mỗi ngày các bạn sẽ có được 150 token miễn phí. Sau khi các bạn đăng nhập vào trang đăng ký của Leonardo thì các bạn có thể đăng ký bằng các tài khoản, ví dụ như Apple, Google, Microsoft, và mình đã đăng ký rồi. Bằng tài khoản Gmail thì mình sẽ bấm vào Google. Thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu cái phần giao diện của Leonardo. Ứng dụng này trong Leonardo thì không có hỗ trợ ngôn ngữ tiếng Việt, thì các bạn phải sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh. Phần ở trên mình sẽ giới thiệu các thành phần của Leonardo. Đầu tiên là Real Time Canvas. Thì Real Time Canvas là gì? Là một cái ứng dụng mà các bạn có thể vẽ và AI nó sẽ tự động tạo một cái hình ảnh dựa trên hình vẽ của các bạn. Thì ở đây các bạn có thể điều chỉnh, ví dụ như Creativity String là cái sự sáng tạo. Nếu mà cái sự sáng tạo càng ít thì sự biến đổi của cái hình của các bạn càng ít, mà sự sáng tạo càng nhiều thì nó sẽ tạo ra một cái hình khác biệt luôn. Thì ở đây có các tùy chỉnh, ví dụ như là hoạt hình, Cinematic, Environment, tùy theo các bạn. Sau khi mà mình vẽ cái hình này thì AI nó đã hình dung ra cho mình một cái tấm hình người, và nó tạo ra cho mình một cái hình mặt người như thế này. Và đó là phần đầu tiên. Phần thứ hai là tính năng Motion. Thì các bạn Motion là cái tính năng mà khi các bạn đã tạo ra hình ảnh rồi, sau khi các bạn tạo ra hình ảnh, generate ra một cái hình mà các bạn yêu thích rồi, mà các bạn muốn tạo cái sự chuyển động cho nó, thì các bạn vào tính năng này, các bạn chọn Select Image và sau đó các bạn chọn cái hình ảnh mà các bạn muốn tạo cho nó chuyển động. Thì cái tính năng này là một cái tính năng nâng cao nên các bạn phải trả phí. Phần Flow State là cái giao diện khác của cái Leonardo. Khi các bạn muốn cái giao diện đơn giản thì các bạn sử dụng cái giao diện này, còn không thì các bạn sử dụng cái giao diện Create Image Creation này. Thì đây là cái giao diện để mà các bạn tạo ra hình ảnh của nó. Tính năng tiếp theo là Upscaler. Upscale là sao? Là khi các bạn đã có một cái hình ảnh rồi mà các bạn muốn cho cái hình ảnh của bạn rõ lên thì các bạn sử dụng tính năng này. Khi mà các bạn sử dụng tính năng này thì các bạn cũng có thể tùy chỉnh theo cái chế độ mà các bạn muốn, ví dụ như sáng tạo nè, upscale lên bao nhiêu lần nè. Và tiếp theo là Canvas Editor, và đây là giao diện chỉnh sửa của Canvas Editor. Nó giống như một cái chế độ Photoshop. Đầu tiên thì mình sẽ insert cái hình của mình vào, mình điều chỉnh kích cỡ của nó cho vừa với khung hình của Canvas, và sau đó mình bấm vào cái mục prompt và mình sẽ thay đổi cái background của nó. Sau đó AI nó sẽ tự phân tích và nó sẽ thay đổi cái hình của mình, rất là đơn giản. Thì các bạn có thể vào đây và trải nghiệm tùy theo cái nhu cầu của các bạn, và khi mà nó thay đổi, nó sẽ thay đổi cho các bạn một lần 4 hình. Nó vừa thay đổi cái background của cái khung hình của mình. Thì đó là cái phần về giao diện Canvas Editor. Thì ở trong đây còn một số tính năng nữa, các bạn sẽ vào đây khám phá. Mình chỉ giới thiệu những cái giao diện chính thôi. Và cái phần ở phía bên dưới là cái phần Feature Guide. Thì phần này nó sẽ giới thiệu những cái tính năng mà khi mà nó mới ra mắt, ví dụ như chế độ Upscaling đó, tăng cái độ rõ nét của hình ảnh của các bạn, và còn một số những tính năng khác thì các bạn hãy vào đây khám phá. Tiếp theo là phần Community Creation. Community Creation ở trên đây nó sẽ có những cái mục ví dụ như trending, là những cái hình ảnh mà những người sử dụng Leonardo này người ta dùng những cái prompt để người ta sáng tạo và được rất là nhiều người yêu thích. Thì ở đây mình sẽ chọn bất kỳ một cái hình ảnh nào, ví dụ như một con voi này thì người ta đã sử dụng những cái câu lệnh như thế này để mà người ta tạo con voi. Thì các bạn có thể sử dụng cái prompt này và các bạn sau đó thay thế. Ví dụ như ở đây element thì các bạn có thể thay bằng một con vật khác, thì các bạn chỉ cần copy và edit lại thôi. Ngoài ra ở trên đây nó có những cái mục animation là những cái động vật. Tiếp theo là anime là hoạt hình nè, rồi kiến trúc nè, nhân vật nè, food nè. Ngoài ra nó còn có chế độ là motion, những cái video chuyển động của cái hình mà các bạn muốn tạo. Ví dụ như con mèo này, đây là những cái video mà khi mà nó tạo ra hình ảnh động của hình ảnh của các bạn rất là nhiều. Các bạn có thể vào đây đó, mình sẽ bấm vào đây xem. Sau khi mà các bạn tạo một cái hình, một cậu bé và một chú chó này, thì khi mà các bạn vào dùng motion thì nó sẽ tạo hiệu ứng chuyển động như thế này, rất là hay. Và tiếp theo mình sẽ giới thiệu cái cục ở phía bên trái, đó là bao gồm có home trang chủ. Tiếp theo là library là cái thư viện hình ảnh. Đây là cái thư viện hình ảnh của các bạn.
Khi mà các bạn đã tạo ra hình ảnh nào thì nó sẽ xuất hiện ở trên này. Tiếp theo là những cái công cụ AI mà mình đã giới thiệu ở phía bên trên rồi. Bây giờ mình sẽ vào cái trang Image Creation, đó là tạo hình ảnh bằng prompt. Trước khi mà các bạn muốn tạo một hình ảnh thì các bạn hãy lướt xuống mục Community Creation để mà tham khảo những cái tấm hình, và sau đó các bạn sẽ copy cái prompt. Ví dụ như ở đây, khi mà mình sẽ thấy cái hình này hay thì mình sẽ copy cái prompt này, sau đó vào mục Image Creation, sau đó mình dán vào đây. Hình hồi nãy là một chú mèo thì ở đây mình sẽ thay bằng một chú chó, và sau đó các bạn sẽ tùy chỉnh theo chế độ. Ví dụ như Prompt Enhancement gồm có 3 chế độ, đó là Automatic. Ở đây các bạn cứ để chế độ Auto, đừng có chỉnh gì hết. Tiếp theo là các bạn có thể chỉnh một Style, thì ở đây có rất là nhiều chế độ. Ví dụ như Dynamic Cinematic, thì ví dụ như Dynamic là gì? Dynamic là một cái style mà giúp cho cái hình ảnh của bạn trở nên sống động và có chiều sâu hơn. Hoặc là Cinematic giúp cho cái ảnh của các bạn có mang tính là điện ảnh nghệ thuật hơn, tùy theo cái chế độ mà các bạn muốn chỉnh sửa. Và tiếp theo là các bạn có thể chọn chế độ Contrast. Ở đây có 3 chế độ như Low, Medium, High, thì mình cứ để Medium. Generation Mode, các bạn có thể chọn Fast Quality hoặc là Ultra. Fast thì nó là miễn phí, còn Ultra và Quality thì nó giúp cho ảnh của các bạn trở nên sắc nét hơn, thì các bạn hãy trả phí cho những tính năng này. Và cái khung hình của các bạn điều chỉnh cái kích cỡ Number of Images, thì đây là cái số lượng ảnh mà khi mà con AI này tạo ra. Thì ở đây có chế độ như là 1 hình, 2 hình, 3 hình, 4 hình, thì ở đây nó mặc định là 4 hình. Nếu mà các bạn tùy chỉnh 1 hình, 2 hình thì các bạn nâng cấp lên một tài khoản Pro. Đó là sơ qua cái giao diện ở phía bên trái. Thì dựa trên cái prompt này mình sẽ generate ra cái hình. Mỗi lần generate thì nó sẽ trừ cái token của các bạn. Thì ở đây mình có 104 cái token. Thì đây là cái token còn lại của mình, thì mỗi ngày nó sẽ cho mình 150 cái token. Thì khi mà các bạn tạo hết số lượng này thì qua ngày mai thì nó sẽ bắt đầu tặng lại cho các bạn. Còn nếu mà các bạn có nhu cầu sử dụng nhiều thì các bạn hãy upgrade lên cái tài khoản trả phí. Thì ở đây mình sử dụng cái prompt này, sau đó mình sẽ generate ra, mình sử dụng 24 token. Sau khi mình sử dụng cái prompt đó thì đây nó đã tạo cho mình 4 hình rất là sống động, easy như cái hình hồi nãy mà mình xem. Thì đó là cái cách mà các bạn tạo ra hình ảnh bằng chữ. Vừa rồi mình đã giới thiệu các tính năng của công cụ AI Leonardo. Nếu các bạn cảm thấy video của mình hay, đừng quên đăng ký kênh và nhấn like giúp mình nhé. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của mình.